Bạn có bao giờ để ý không? Ở Việt Nam, mỗi dịp Tết hay là cưới hỏi, người ta hay mua vàng để tặng hoặc cất giữ. Ngày thường bây giờ cũng mua vàng rất nhiều, mua vàng để đầu tư, mua vàng để lướt. Ở Ấn Độ, cô dâu nào mà không đeo cả cây vàng trong ngày cưới? Hay ở Trung Quốc, người dân đổ xô mua vàng miếng khi thị trường chứng khoán lung lay. Tại sao vàng lại quan trọng với người châu Á đến như vậy? Có phải chỉ vì nó đẹp hay còn có những ý nghĩa sâu xa hơn? Để hiểu tại sao người châu Á mê vàng, chúng ta một lần nữa lại phải quay ngược thời gian về hàng ngàn năm trước. Vàng không chỉ là kim loại quý, mà vàng còn là một phần của văn hóa, của lịch sử và của tôn giáo. Ở Ấn Độ, vàng được xem là biểu tượng của sự tinh khiết và thịnh vượng. Trong đạo Hindu, tôn giáo lớn nhất Ấn Độ, nữ thần Lakshmi, thần tài lộc, luôn được khắc họa với trang sức vàng rực rỡ. Trong các đám cưới Ấn Độ, cô dâu thường đeo vàng từ đầu đến chân, vòng cổ, bông tai, vòng tay, thậm chí cả dây đeo trên trán. Vàng không chỉ làm đẹp mà còn mang ý nghĩa cầu chúc cho cuộc sống hôn nhân sung túc. Ấn Độ có khoảng 10 triệu đám cưới mỗi năm và trung bình mỗi đám cưới cũng tiêu tốn đến vài chỉ vàng cho trang sức. Tính ra, riêng đám cưới đã ngốn cả hàng trăm tấn vàng mỗi năm từ Ấn Độ. Tại Trung Quốc, vàng gắn liền với sự may mắn và phong thủy. Trong dịp Tết Nguyên đán, người ta hay tặng nhau vàng, từ những đồng xu vàng nhỏ xinh đến những thỏi vàng khắc chữ phúc. Vàng tượng trưng cho sự giàu sang và năng lượng tích cực. Ở Việt Nam, bạn thấy cảnh người ta xếp hàng mua vàng vào ngày vía thần tài. Đó là vì họ tin rằng mua vàng ngày này sẽ mang lại may mắn cả năm. Còn ở Thái Lan hay Nhật Bản, vàng xuất hiện trong các ngôi chùa, trong tượng Phật và trong đồ thờ cúng. Vẻ óng ánh của vàng khiến người ta liên tưởng đến sự thiêng liêng và vĩnh cửu. Nói đơn giản, vàng không chỉ là vàng, vàng không chỉ là vật chất, vàng còn là một phần của văn hóa châu Á. Nhưng nếu chỉ nhìn vào văn hóa thì có lẽ chưa đủ để giải thích tại sao người châu Á lại tích trữ vàng một cách điên cuồng đến như vậy. Có một lý do lớn, nó liên quan đến lịch sử và kinh tế. Đó chính là lý do có lẽ là quan trọng nhất khiến người châu Á mê tích trữ vàng, vì nó được xem là tài sản an toàn. Trong lịch sử, châu Á đã trải qua rất nhiều giai đoạn bất ổn, chiến tranh, lạm phát và khủng hoảng kinh tế. Vàng với giá trị bền vững trở thành cứu tinh trong những lúc khó khăn. Hãy lấy ví dụ, ở Việt Nam vào những năm 1980, lạm phát cao ngất ngưởng, tiền giấy mất giá nhanh đến mức bạn cầm một xấp tiền đi chợ sáng, chiều về thì đã thấy giá cả mặt hàng tăng hết rồi. Trong hoàn cảnh đó, vàng trở thành thứ duy nhất giữ được giá trị. Người dân cất vàng miếng dưới gầm giường, trong tủ, thậm chí là chôn dưới đất để bảo vệ tài sản gia đình. Tương tự ở Trung Quốc, sau sự kiện Thiên An Môn, nhu cầu vàng tăng vọt vì người dân lo ngại bất ổn chính trị. Ở Ấn Độ, khi đồng rupee mất giá, vàng luôn là nơi người dân trú ẩn. Ngay cả những nước phát triển như Nhật Bản, vàng miếng vẫn được ưa chuộng vì nó không phụ thuộc vào thị trường chứng khoán hay là trái phiếu. Và đây là một sự thật thú vị. Không như tiền giấy có thể bị chính phủ in thêm, bị lạm phát, vàng là tài nguyên hữu hạn. Toàn thế giới chỉ khai thác khoảng 3.000 tấn vàng mỗi năm và nguồn cung không thể tăng đột ngột. Điều này khiến vàng trở thành tấm lá chắn chống lại lạm phát và biến động kinh tế. Nhưng bạn có biết được không? Ngày nay, lý do tích trữ vàng vì người ta không chỉ sợ khủng hoảng mà vì còn một xu hướng mới, đó là đầu tư vào vàng. Và đây là những con số biết nói. Tại Trung Quốc, năm 2024, đây là nước tiêu thụ vàng lớn nhất thế giới với tổng cộng 980 tấn vàng, trong đó 630 tấn là trang sức, phần còn lại là vàng đầu tư, gồm có vàng miếng và đồng xu. Đặc biệt, nhu cầu đầu tư vàng ở Trung Quốc trong năm 2025 tiếp tục tăng cao. Người Trung Quốc đổ xô mua vàng vì họ mất niềm tin vào thị trường bất động sản và chứng khoán, vốn đang rất chao đảo tại quốc gia này. Tại Ấn Độ, năm 2024, Ấn Độ cũng tiêu thụ đến 746 tấn vàng, đứng thứ hai trên thế giới. Trong đó 80% là trang sức, chủ yếu cho đám cưới và những lễ hội của người Ấn Độ. Nhu cầu vàng của Ấn Độ trong năm 2025 cũng tiếp tục tăng nhưng không tăng nhanh như Trung Quốc, bởi vì lý do là người Ấn Độ mua vàng chủ yếu dùng cho trang sức chứ không phải là đầu tư. Tất nhiên đầu tư thì cũng có một phần, nhưng điều quan trọng, vàng với người Ấn Độ mang lý do tôn giáo rất lớn. Ở Đông Nam Á, Indonesia tiêu thụ 25,1 tấn vàng trang sức mỗi năm, Thái Lan là hơn 12 tấn, Malaysia hơn 11 tấn. Singapore cũng đang nổi lên như một trung tâm giao dịch vàng với mục tiêu chiếm 10 cho đến 15% thị trường vàng toàn cầu vào năm 2030 nhờ chính sách miễn thuế mua bán vàng. Xét trên bình diện toàn châu Á, trong năm 2024, châu Á chiếm khoảng 60% doanh thu thị trường trang sức vàng toàn cầu và 60% nhu cầu vàng trên thế giới.
Còn ở Việt Nam thì sao? Nếu bạn từng thấy cảnh người ta xếp hàng dài trước tiệm vàng ngày vía thần tài hay cô dâu, chú rể đeo vàng lấp lánh trong đám cưới, chắc chắn bạn sẽ hiểu vì sao vàng không chỉ là kim loại ở Việt Nam, nó là bảo vật của mọi nhà. Vàng ở Việt Nam không chỉ là thứ để mua bán, nó còn mang ý nghĩa may mắn, tâm linh và thịnh vượng. Nói về cưới hỏi ở Việt Nam, đám cưới bây giờ chắc chắn là phải có vàng và ngày xưa thì cũng phải có vàng. Theo thống kê, mỗi năm Việt Nam có hàng trăm ngàn đám cưới và vàng trang sức chiếm một phần rất lớn trong ngân sách đám cưới. Rồi tới ngày vía thần tài, ngày mà cả nước phát cuồng vì vàng, người Việt xếp hàng dài trước tiệm vàng, mua vàng miếng, vàng nhẫn hay thậm chí 1-2 chỉ vàng để cầu may. Người ta tin rằng mua vàng ngày này sẽ mang lại tài lộc, làm ăn phát đạt cả năm. Vàng miếng không chỉ để cất giữ mà còn là tài sản an toàn khi kinh tế bất ổn. Người Việt Nam xem vàng như một két sắt di động, không lo mất giá, không sợ ngân hàng phá sản. Nhưng người Việt không chỉ tích trữ vàng về kinh tế, người Việt còn coi vàng là cách đầu tư thông minh. Mỗi năm Việt Nam tiêu thụ khoảng 63 tấn vàng, trong đó 15,1 tấn là vàng trang sức, còn lại là vàng miếng và vàng đầu tư. Thậm chí Việt Nam còn xuất khẩu cả vàng trang sức, kiếm được 20 cho đến 30 triệu đô mỗi năm, chủ yếu sang các nước châu Á và thậm chí là cả châu Âu. Thành phố Hồ Chí Minh là thủ phủ của sản xuất trang sức vàng, chiếm hơn 80% sản lượng vàng trang sức của cả nước. Thị trường vàng Việt Nam cũng sôi động với hơn 10.000 cửa hàng vàng bạc, nhưng chỉ có vài ông lớn như là SJC, PNG, Doji, Bảo Tín Minh Châu chiếm phần lớn thị phần. Bây giờ hãy nói về tâm lý của người châu Á khi mua vàng. Người Việt Nam nói riêng và người châu Á nói chung thì thường có 3 tâm lý chính khiến vàng trở thành ngôi sao trong mắt của chúng ta. Đầu tiên là việc mất niềm tin vào tài sản khác. Ở Trung Quốc, thị trường bất động sản từng là nơi người dân đổ tiền vào. Nhưng từ năm 2020, bong bóng bất động sản vỡ, giá nhà lao dốc, chứng khoán Trung Quốc cũng chìm trong sắc đỏ. Kết quả là người dân chuyển sang vàng. Thứ hai đó là tư duy tiết kiệm truyền thống, và người châu Á thì rất giỏi tiết kiệm, đặc biệt ở Việt Nam và nhiều nước khác, thường có thói quen tiết kiệm cho tương lai. Nhưng thay vì gửi ngân hàng với lãi suất thấp mà lại bị lạm phát, người dân chọn vàng vì vừa giữ giá trị vừa dễ mua bán. Ở Ấn Độ, vàng trang sức còn được truyền từ mẹ sang con gái như một dạng của hồi môn. Điều này ở Việt Nam trước đây cũng có. Và đừng nghĩ chỉ người lớn tuổi mới mê vàng. Ở Trung Quốc, theo một khảo sát, thế hệ Gen Z đang dẫn đầu xu hướng mua vàng. Khoảng 60% người mua vàng ở Trung Quốc thuộc nhóm này. Họ thích những thứ mới lạ như những phần vàng nhỏ, dễ mua, dễ bán. Các thương hiệu còn tung ra trang sức vàng với những chủ đề hút giới trẻ như là Harry Potter hay là Disney. Còn một xu hướng nữa đó là đầu tư vàng như một cách phòng thủ. Với tình hình địa chính trị căng thẳng như chiến tranh thương mại Mỹ-Trung, người châu Á xem vàng như là tài sản trú ẩn. Thậm chí các ngân hàng trung ương châu Á, đặc biệt là Trung Quốc, cũng tích trữ vàng để giảm phụ thuộc vào đồng đô la Mỹ. Tích trữ vàng nghe thì hấp dẫn nhưng nó cũng có hai mặt. Đầu tiên là về mặt ưu điểm. Vàng đã chứng minh khả năng chống lạm phát qua hàng thế kỷ. Ví dụ từ năm 2000 đến năm 2025, giá vàng đã tăng đến cả chục lần. Thứ hai là vàng rất dễ mua bán. Bạn có thể mua vàng ở bất kỳ đâu và bán vàng ở bất kỳ nơi nào, từ những tiệm vàng nhỏ đến sàn giao dịch quốc tế. Ở Việt Nam, bạn thậm chí còn có thể mua vàng online qua ứng dụng. Tính linh hoạt của vàng cũng là một lợi thế của nó. Vàng có thể là trang sức để đeo hoặc vàng miếng để cất giữ. Bạn cần tiền gấp bán vàng là có tiền ngay. Tất nhiên vàng cũng có những nhược điểm của nó. Dù vàng ổn định hơn chứng khoán, nó vẫn có lúc giảm. Những nhà đầu tư ngắn hạn có lẽ sẽ thấu hiểu điều này. Thứ hai là rủi ro khi tích trữ. Cất vàng ở nhà thì lo trộm cắp, gửi ngân hàng thì sợ chi phí. Khai thật đi, bạn từng có vàng hay không? Và bạn từng nghĩ ra những chỗ nào để cất vàng rồi? Còn bạn, nếu có vàng bạn sẽ cất ở đâu? Nếu cảm thấy thú vị, bạn cũng có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.